Hi, xin chào tất cả các anh em đã quay trở lại với kênh Đạt Ruby của mình. Hôm nay là sáng Chủ nhật, mình chúc tất cả các anh em có một ngày mới tốt lành nha. Và hôm nay thì mình sẽ đi dọn dẹp mấy cái hồ cá ở tầng 1 này. Anh em thấy là nó khá là dơ. Tối hôm qua là mình thức tới 10 giờ tối, mình dọn dẹp cho xong mấy cái hồ cho cái giàn bên đây ở dưới tầng 1 nè. Mình châm nước vô, đến sáng ngày hôm nay thì nó ổn định nhiệt độ rồi mình mới thả cá con. Và không biết là hôm nay anh em nhìn ở trong trại mình trên cái giàn hồ kính này nó có cái gì lạ không ta? Đấy, cá rất là nhiều nha, nhưng mà không phải là cá nó lạ, mà mình đã quay những cái đầu lọc qua một bên. Lúc trước thì mình cho nó cái vòi này nè, mình cho nó đẩy nước ra ngoài đây, đẩy nước ra trực diện thì phân nó tản đi khá là nhiều ngóc ngách ở trong hồ. Ngày hôm nay thì mình cho nó quay vô trong thành, giống như là một nửa kia nó chia một nửa hồ ra, một nửa bên đây là nó sạch cặn nè, một nửa bên đây có cặn thôi, thì nó sẽ dồn cặn lại như thế này. Mình hút cặn nó sẽ rất là nhanh. Lúc trước thì vì mình phải ra ống khắp hồ thì bây giờ mình chỉ ra một nửa hồ thôi. Mấy cái lọc này thì mình cũng mới quay qua hồi sáng này mới cho nó chạy qua một bên từ lúc sáng này. Nếu mọi người có thích cái dòng cá nào ở bên trại của mình thì hãy xem trên kênh Đạt Guppy Farm để ủng hộ cho trại của mình nha. Ok, cảm ơn tất cả các anh em. Và bây giờ mình sẽ tiến hành mà đi dọn dẹp mấy cái hồ ở dưới tầng 1 này. Ở mấy này lại lo dọn tổng vệ sinh cái hồ để thả lại cá con, thả lại cái lứa mới, vụ mới. Mình chưa có thời gian để mà mình hút cặn mấy cái hồ mà hôm bữa mình đã thả cá lên trên dưới này. Đây, mọi người nhìn cá thấy đã không? Cá rất là khỏe mạnh nha. Ok, bây giờ tiến hành làm việc thôi. Đây là một số dụng cụ mình dùng để dọn tổng cái hồ cá của mình. Cái hũ này để múc nước nè, còn cái thùng kem này là mình sẽ sử dụng để đựng mấy em cá mà nó lớn tháng trong đây. Rồi mấy em cá này mình sẽ chuyển ra ngoài hồ thủy sinh cho nó ở nha. Rồi ở đây là cái ống hút cạn. Ok, bây giờ thì mình sẽ tiến hành là mình múc nước trước nha. Múc luôn mấy em cá luôn. Rồi sau đó là mình sẽ lấy cái vợt, mình xài cái vợt to này để mình vớt cho nó ok. Đây, giờ mình sẽ vớt mấy em cá này nha. Mình vớt hết cá ở trong hồ này ra rồi. Bây giờ mình sẽ đi thả tụi cá này ra ngoài hồ thủy sinh nha. Giờ múc miếng nước vô cho nó quen. Rồi vẫn ngâm ở đây. Má, xí nữa thả cá này ra cho con nghe. Rồi ok, thì bây giờ mình vô mình làm việc trong trại tiếp anh em ơi. Let's go. Vào đợt này thì cá ở trại mình nó để cũng nhiều. Cái này là tô bát nè, mình để đỏ ở đây. Còn ở đây rồng đỏ nè. Rồng đỏ này hôm bữa là mình chưa kịp có thời gian mình cho nó lên trên hồ lớn lên hồ kính thì nó cũng lớn ở trong cái thùng xốp này luôn rồi. Cái này nữa nè anh em. Đây cá con. Cái này mình cũng chưa hút cạn ở bên thùng cá giống. Bên đây là cá full red nè. Nó cũng đẻ mấy bầy bên đây luôn nha. Đây rồi ngoài kia là có cả rồng tím nữa. Ok, giờ tranh thủ để dọn hồ bên kia thả cá con nó lên. Bây giờ sẽ đi hút cặn nha anh em. Trước khi mà mình dọn tổng vệ sinh cho cái hồ này thì mình sẽ hút sơ cái cặn ở trong hồ. Rồi cho nước nó thấp xuống một chút. Lúc đó mình mới giặt lọc nước nó không văng ra ngoài nha.
nhìn cái hồ nó dơ vậy đó, chứ tí nữa mình dọn xong á nhìn rất là sạch, rất là đẹp luôn. Nó mấy cái dàn sắt này mình làm đến bây giờ thì tầm khoảng là gần 5 năm, thì nay nó hơi rỉ sét nhẹ bên ngoài rồi. Lúc trước mình cũng ước là có tiền làm cái dàn inox, nhưng mà hồi đó làm được cái dàn sắt này là mừng hết lớn rồi đó anh em. Đó, làm mấy cái dàn sắt này cũng mớ tiền, mà mấy dàn sắt này xài thì ít nhất cũng phải được chục năm nha. Sau này mà có điều kiện thì mình sẽ đổi lên những cái dàn mà inox mà kiểu lót ráp như kiểu bên Trung Quốc á, bên đó có mấy cái dàn rất là khủng luôn. Nhưng mà ở Việt Nam thì mình chưa thấy ai sử dụng cái dàn đó hết, như cái vật liệu đó nó chưa có về ở Việt Nam mình vậy. Rồi giữ lại cái rong này thôi. Ok, tháo cái lọc ra nè. Rồi mình rửa cho cái cây lọc này nó sạch, có trứng ốc nó rớt ra bên ngoài. Chứ để cái hồ mình nuôi lâu á, tự nhiên nó sinh ốc hại trong đó. Nè anh em thấy ốc hại quá trời luôn. Gọi là hại thì nó cũng không hại gì, nhưng mà nhìn nó hơi dơ cái hồ của mình á, chứ thật ra thì bọn nó vẫn ăn phân cá nè, rồi ăn thức ăn dư thừa luôn á. Rồi bây giờ mình rửa cái hộp lọc. Cái hộp này thì nó đựng vật liệu lọc ở trong đây. Đó, mình nuôi sau mấy tháng trời thì nó cũng khá là dơ. Dọn sạch sẽ luôn, từng chi tiết nha. Rồi bây giờ là mình giặt cái bông lọc nè. Hồi trước thì mình mang mấy cái bông lọc này mình đem ra ngoài mình giặt, nhưng mà nó tốn công quá. Giờ giặt luôn ở trên cái hồ luôn. Nhồi nó lâu một tí á, thì cái bông lọc nó sạch rồi. Cũng không cần phải đem ra giặt riêng để mất công. Nó dọn tới hồ nào thì giặt bông lọc của hồ đó thôi. Đó, làm một tay nó hơi lâu. Ok, bây giờ gài cái bông lọc vô lại nè. Này, đây để mình để qua đây mình gài nha. Xong một cái rồi đó. Rồi sau khi mà mình đã rửa mấy cái lọc, chà rửa lọc nè, thì bây giờ mình sẽ chà hồ. Cái này mình sử dụng cái tay mình ỉn vào luôn cho nó mạnh. Rồi, như vậy là sạch một mặt rồi đó. Mình cứ chà cho nó sạch 5 mặt luôn nha. Vì cái hồ mình nuôi lâu ngày rồi á, thì nó nhiều cặn bẩn, nhiều chất thải trong đây. Đồng thời thì nó cũng có nhiều vi khuẩn hơn. Đó, mình dọn cho nó sạch sẽ để mình thả lại cái lưới mới mình nuôi cho nó ngon nha. Hôm bữa mình có làm một cái video chia sẻ cách nuôi cá bột giữ số lượng tốt đó. Thì cái cách mà dọn hồ tổng vệ sinh như thế này nó cũng hỗ trợ trong cái việc chúng ta nuôi cá rất là ok. Khi chúng ta dọn tổng vệ sinh nè, chăm lại nước mới, thì trong nước mới nó cũng sẽ có nhiều khoáng chất, có những cái chất mà có lợi cho cá, mà ở cái nước cũ á, thì nó đã hết rồi. Đấy, thì sử dụng nước mới trữ đi rồi nuôi cá nó sẽ ok hơn. Chắc mình dọn mẫu một cái hồ thôi, xong rồi để máy ra đằng kia quay, chứ mình vừa làm vừa quay như thế này nó lâu lắm mọi người. Rồi, mình dọn cho nó sạch một cái hồ này nha. Đó, chúng ta khuấy như thế này á, cặn nó sẽ tụ lại ở giữa nè, mình hút nó ra nó sạch hơn. Cái công việc nuôi cá này thì nó tốn cũng khá là nhiều thời gian nha. Nếu mà mọi người nuôi ít cho vui, cho đam mê á, thì nó không tốn thời gian nhiều như mình. Nuôi cá là mình thấy cái công đoạn mà cực nhất là cái khúc này nè.
dọn tổng vệ sinh hồ nó rất là lâu, chứ còn chúng ta đi hút cặn thì nó nhanh ồ mà. Ok. Ôi khóa lại. Rồi giờ mình châm lại thêm miếng nước nữa. Đó, châm lên miếng nước nó lên cao như thế này nè. Rồi bắt đầu mình hút lại lần nữa là cái hồ này là sạch bông luôn nha. Ok, bây giờ chắc đi gắn cái lọc này lại. Đó, anh em thấy là một tay nó rất là khó. Yeah. Ok. Làm sao mà nó cập rập ghê anh em ơi. Rồi gắn xong cái này nè. Vô rồi, vậy là gắn cái lọc lại rồi nha, sạch sẽ. Lọc IS 200A này thì cái độ hoàn thiện cũng như là cái độ thẩm mỹ của nó rất là cao. Mình thấy giống như là nó đỉnh nhất trong mấy cái lọc mà thuộc dạng là xài kiểu bio, là xài kiểu oxy, hơi oxy đi ra, vừa lọc đó, vừa oxy. Lọc này là đẹp nhất nha. Nước bên đây thì nó cũng cao lên được một chân đây rồi nè. Đó, để mình hút luôn. Mình cắm ống như thế này để nó hút cạn nước luôn nha. Rồi giờ châm lại nước mới, cái mình lắp máy oxy vô lại, lắp cái lọc này vô lại rồi để cho nước nó chảy lên cao nha. Ok, giờ thôi chắc mình xin phép mình đặt cái máy ra ngoài kia để mình dọn một cái dãy hồ này cho nó nhanh. Mình đã dọn sạch sẽ mấy cái hồ kính này xong rồi nè. Mình dọn được 8 hồ trước nha. Mình tính là dọn hết luôn một cái dãy dưới đây là 16 hồ, nhưng mà giờ nó trễ quá anh em ơi. Rồi mình đi ra mình thả các con trước, chứ mình để các con trong cái hũ nhỏ đó cũng hơi lâu á. Mấy cái hồ này là mình dọn từ lúc 10:30 cho đến gần 12 giờ mới xong, là tốn gần 1 tiếng rưỡi anh em. Đó, mình dọn rất là sạch sẽ luôn nha. Dọn là một cái hồ giống như là như mới luôn đó, sạch tươm tươm luôn nha. Đó, thì lúc trước 1 tiếng rưỡi là mình hút cạn được tầm khoảng 100 hồ, là 1 dàn, 2 dàn, 3 dàn, hết mặt này tới mặt kia luôn, là 1 tiếng rưỡi là mình sẽ hút cạn trong nước. Nhưng mà ở đây mình dọn chỉ được có 8 cái hồ thôi mà hết gần 1 tiếng rưỡi rồi. Dọn hồ mà tổng vệ sinh như thế này á, nó rất là lâu vì nó tốn thời gian. Mình phải vệ sinh các thứ trong hồ cho nó sạch sẽ nữa. Thì chưa có thời gian hút cạn bên đây. Cái này bữa sau mình hút cạn bên đây xong mình quay cái bên đây cho mọi người xem. Rồi bên đây là số cá con mình tính thả lên 8 cái hồ mình vừa dọn nè. Ở đây là full red nè. Mình thả 3 bầy này. Bên đây có một bầy này nó mới đẻ, mà bầy này bầy tơ nè, nên thôi mình ghép chôn vô lại mấy cái bầy bên đây. Với lại mình ưu tiên mình thả rồng đỏ nha. Trời ơi, bên rồng đỏ có mấy con cá mà nó đẻ lứa đầu hôm bữa nè. Này nó lớn to đùng rồi anh em. Giờ mình mới mang tụi nó lên trên hồ kính không được. Bầy này cũng khá là lớn luôn nè. Tay bơi nó ra tay bơi đen nè, lên màu đuôi luôn rồi.
Ok, rồng đỏ thì mình ưu tiên 4 bài này nha. Giờ tiến hành cho mấy bề cá này lên trên hồ kính cho tụi nó quen nước một chút rồi mình thả nó ra. Đây là tên cá và ký hiệu hồ, để sau này mình ghép cá giống lại với nhau á thì mình sẽ không có ghép cái trùng khuyết nha. Mình ghi để biết. Giờ thả tụi cá ra nha. FR2 này là full red. Bài này, cái hồ giống này là ở hồ thứ hai nha. Cái bầy rồng đỏ này thì nó khá là đông, chắc mình chút xíu nữa mình sẽ vớt mấy em cá mà size nhỏ nhỏ như thế này nè, mình cho nó qua bên mấy cái bầy bên đây để mình chia ra bớt nha. Chứ để nó đông một bầy mà quá nhiều cá thì cá nó sẽ rất là chậm lớn. Ok, mình đã thả tụi cá này ra xong hết rồi đó. Giờ đi cho tụi nó ăn Artemia luôn nha. Đáng lẽ là mình sẽ cho ăn Artemia sớm hơn nè, nhưng mà dọn hồ xong bị trễ giờ ấy. Ok, mấy cái hồ này để mình cất lại. Đây, trời nóng, nhìn ly Artemia này giống như ly nước cam vậy đó anh em. Nhìn nó giải khát thiệt sự. Rồi, đi cho cá ăn nha. Cá con mà mới đẻ như thế này á, chúng ta cho ăn ít thôi nha, chút xíu thôi. Chứ mình mà cho ăn như cá lớn á là tụi nó ăn không có hết. Thức ăn dư ra là dơ nước là cá nó sẽ bị túm đuôi kim. Cá con mà túm đuôi kim á thì nó rất là khó cứu. Khó cứu ở đây là nó khó khỏe lại nè, và cái thứ hai á là khi mà nó khỏe lại cái đuôi nó cũng vẫn kiểu bị túm kim á, túm như kim vậy đó. Sau này nó cũng sẽ không có đẹp. Để mình ra mình tắt máy oxy chứ anh em thấy Artemia nó kiểu như nó chuyển động trong hồ không? Cái đó là do cái máy lọc nó đẩy á, là nó đảo thức ăn đây, anh em thấy đã không? Như này là cá con nó ở trong cái ngóc ngách nào thì Artemia nó cũng sẽ trôi tới và tụi cá con nó ăn được hết á.
Em này bung màu nhiều rồi nè. Nãy giờ quên mất tiêu cái ly Artemia Vĩnh Châu nè anh em ơi. Rồi để mình đi cho cá beta bột nó ăn. Chứ con Artemia Vĩnh Châu này mà nó chết rồi á thì cá beta bột nó cũng sẽ khó ăn hơn. Tại vì cá beta bột á nó không có linh hoạt giống như cá bảy màu đâu. Nên là mọi người thấy nó cứ đứng khờ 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 vậy đó. Đây cá beta bột này nó chút xíu luôn nha. Cá bảy màu mà mới đẻ ra thì nó phải lớn gấp mấy lần cái con cá beta bột này khi mà mới nở. Nó lớn chắc cũng phải là 20-30 lần á. Để mình đi cho tụi nó ăn. Mấy bài này thì mình cũng mới ép đây à. Cá beta bột này nó rất là khó chịu luôn. Cá beta mà size lớn thì nó cực kỳ khỏe nha. Nhưng mà cá beta bột nó rất là eo. Anh em nhìn thưa vậy chứ tụi nó ở dưới đây cũng khá khá đấy. Ok, chắc video sau á mình sẽ quay cho mọi người xem và ngắm cá nhiều hơn ở trong trại của mình. Tại vì video này mình quay mình dọn dẹp mấy cái hồ này nó tốn thời gian quá. Để mình dọn luôn mấy cái hồ cho đây cho nó xong. Rồi mai mốt mình sẽ quay video cập nhật lại cho mọi người xem nha. Hôm nay thì cá nó lớn cũng khá là nhiều luôn rồi. Ok, cảm ơn tất cả mọi người. Nếu mọi người thấy video này hay á thì hãy nhấn cái nút like để ủng hộ mình. Và nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video sau nha. Đây là mấy em cá beta lớn nè mọi người ơi. Cái video sau mình sẽ quay cho mọi người xem.